cậu lấy con tôi rồi cậu làm cái gì cậu nuôi nó? Cháu bốc cút bác ạ, đít con mẹ mày tự nhiên lấy được một thằng chồng rồi lại còn nó nuôi lớn rồi nào đấy mà ăn đi. Cậu lấy con gái tôi thì cậu làm gì cậu nuôi nó? Má đã lấy cho con gái rồi là may lắm rồi.